Chào bạn, trong video ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ với bạn kinh doanh hiệu quả bằng chiến lược marketing âm. Tôi là Nguyễn Thị Vân Anh, là nhà đào tạo về bán hàng, kinh doanh và đầu tư tài chính thuộc Học viện Blessinger Training Academy, một tổ chức huấn luyện quốc tế với hơn 33 năm kinh nghiệm huấn luyện và đào tạo toàn cầu. Trong 33 năm qua, tổ chức của chúng tôi đã giúp đỡ cho hàng triệu con người thay đổi về phát triển bản thân, phát triển về kỹ năng bán hàng, kỹ năng giao tiếp và kỹ năng lãnh đạo để đón nhận cuộc sống thành công, giàu có và hạnh phúc. Và trong video ngày hôm nay, tôi sẽ tiếp tục chia sẻ với bạn kinh doanh hiệu quả bằng chiến lược marketing âm. Tại sao bạn lại cần phải kinh doanh hiệu quả? Chắc chắn rồi, kinh doanh không phải là làm từ thiện. Kinh doanh là một cái quá trình tìm kiếm vấn đề của khách hàng và cung cấp giải pháp, và khi đó khách hàng sẽ sẵn sàng trả tiền cho bạn. Và vậy thì công việc kinh doanh, khi bạn có một chiến lược kinh doanh hiệu quả, nó sẽ giúp cho bạn, điều thứ nhất đó là nó sẽ giúp cho bạn tránh được những cái rủi ro do phá sản. Rất là nhiều doanh nghiệp, có trên 80% số doanh nghiệp đã phá sản sau 5 năm và trên 95% số doanh nghiệp đã phá sản sau 10 năm. Vậy nếu bạn có một chiến lược marketing hiệu quả, bạn sẽ tránh bị phá sản, bởi vì trong kinh doanh, khách hàng là số 1. Khách hàng là người mang tiền đến cho bạn, cho nên họ là người quan trọng đầu tiên. Chỉ khi mà bạn có khách hàng rồi thì tất cả những cái con người ở trong hệ thống của bạn mới có những cái công việc để mà làm. Cho nên cần phải tập trung vào khách hàng. Khách hàng chính là số 1, là người mang tiền đến cho bạn. Và đầu tiên đó là bạn cần phải kinh doanh. Cái công việc kinh doanh, nếu như bạn có một chiến lược marketing hiệu quả, nó sẽ giúp bạn thoát khỏi cái nhóm phá sản mà phần lớn các doanh nghiệp đang gặp phải. Bạn sẽ bước chân vào nhóm thành công, nhóm 20% những doanh nghiệp thành công sau 5 năm và nhóm 5% những doanh nghiệp thành công sau 10 năm. Tiếp theo, nó không chỉ là như vậy, không chỉ giúp bạn thoát khỏi phá sản, nó giúp cho bạn kiếm được ngày càng nhiều tiền hơn, tạo nên sự tự do tài chính bền vững cho bạn. Và vậy thì trong kinh doanh thì khách hàng là số 1 và marketing chính là một cái điều rất là quan trọng, chính là một công việc rất quan trọng, bởi vì công việc marketing nó giúp mang khách hàng đến cho bạn. Marketing nó sẽ giúp mang khách hàng đến cho bạn, và bán hàng sẽ là nhiệm vụ. Bán hàng đó là những cái việc tiếp theo, đó là làm cho khách hàng rút tiền ra trả cho bạn. Và vì vậy trong kinh doanh thì chúng ta cần phải biết khách hàng của bạn là ai, họ đang ở đâu, họ đang gặp vấn đề gì, điều gì sẽ giúp cho thu hút họ, và giải pháp của bạn là gì để có thể giải quyết được những khó khăn của họ. Và đó chính là việc bạn trả lời những câu hỏi của marketing. Để bạn có thể thu hút được người khác thì phải trả lời những câu hỏi đó. Hãy comment xuống những câu hỏi này nhé. Có những câu hỏi như sau để bạn có thể biết được khách hàng của bạn đang ở đâu, họ cần gì. Đầu tiên, khách hàng của bạn là ai? Nếu như khi kinh doanh mà bạn không biết được khách hàng của bạn là ai thì chắc chắn rồi, bạn sẽ bán hàng cho tất cả mọi người. Giống như tôi vẫn nhìn thấy rằng là những người bán bảo hiểm, họ nói rằng là sản phẩm bảo hiểm nó phù hợp với tất cả mọi người. Tôi nói với các bạn ấy rằng là điều này hoàn toàn sai, bởi vì bạn có thể bán cho tôi được hay không? Điều này hoàn toàn sai, bởi vì bạn có thể bán được cho những người khác, được những người mà rất giàu có, họ có sự tự do tài chính. Vậy thì khi mà họ có sự tự do tài chính, họ rất giàu có, họ có cần một sự đảm bảo về tài chính hay không, để giúp cho sự an toàn về tài chính không? Không cần. Và do đó bảo hiểm không dành cho tất cả mọi người. Một cái sản phẩm nào đó chăm sóc sức khỏe cũng như vậy thôi, nó không phải là bất kỳ cứ dành cho sức khỏe là nó dành cho tất cả mọi người, bởi vì họ có đang gặp
một cái vấn đề nào đó hay không, họ đang có một cái nhu cầu, một cái mong muốn nào đó hay không, họ cần phải giải quyết hay không. Khách hàng của bạn là ai, họ đang gặp vấn đề gì. Vấn đề của khách hàng mới là điều quan trọng, sản phẩm của bạn không phải là điều quan trọng. Nếu như bạn đang kinh doanh và bạn chỉ biết đến sản phẩm của mình, bạn không biết được khách hàng của bạn là ai, và bạn đi đến gặp bất kỳ ai bạn đều nói về sản phẩm của bạn, thì đó là việc bạn mắc sai lầm. Và việc của bạn khi một người kinh doanh muốn trở nên thành công, đó là việc cần phải hiểu được khách hàng của mình là ai, họ đang gặp vấn đề gì. Và như vậy để mà biết được khách hàng của mình có phải là khách hàng của mình hay không, thì đó là việc khi bạn gặp khách hàng, bạn cần phải nói chuyện với họ, bạn cần phải đặt cho họ những câu hỏi để biết được, để khám phá ra rằng họ có thực sự đang gặp cái vấn đề mà sản phẩm của bạn sẽ là giải pháp cho cái vấn đề mà họ đang gặp phải hay không. Điều tiếp theo đó là họ đang ở đâu. Khách hàng của bạn họ đang ở đâu. Bạn không thể bán bao cao su cho một cái cộng đồng những trẻ em được. Bạn không thể bán quần lót nữ cho một cái cộng đồng những cái người nam giới được. Cũng có thể có đấy, nếu như mà họ sẽ mua về tặng vợ. Tuy nhiên có thể là bạn sẽ không bán được nhiều, đúng không? Hoặc là nếu không thì đó là những người họ sẽ ở một cái vùng nào đó. Nếu ở Việt Nam thì có lẽ là nó không được hiệu quả cho lắm. Đấy. Và như vậy thì bạn cần phải biết được rằng là khách hàng của bạn đang ở đâu. Bạn sẽ không thể bán những cái sản phẩm bà bầu mà dành cho cộng đồng những trẻ em, hay là bạn sẽ không thể bán thuốc tránh thai cho những bà già được. Đấy, đó là điều mà bạn cần phải biết được, rằng là khách hàng của bạn đang ở đâu, họ đang gặp vấn đề gì. Và điều tiếp theo đó là điều gì có thể thu hút họ. Với một cái cộng đồng đó thì điều gì có thể thu hút họ. Với những cái vấn đề đó thì điều gì có thể thu hút họ. Đối với tôi thì tôi thường, cách mà tôi để thu hút đó là thường là tôi có thể có một cái chia sẻ nào đó, một cái vấn đề, tôi sẽ nói với họ, tôi sẽ nhắc tên vấn đề của những cái người mà tôi muốn thu hút. Bởi vì tôi hiểu một điều rằng là khi đọc tên vấn đề thì những người có vấn đề sẽ xuất hiện. Đọc tên vấn đề thì những người có vấn đề sẽ xuất hiện. Và đó là cách mà tôi thu hút những người khác. Tôi thu hút những cái người mà những cái khách hàng của tôi. Tôi thu hút những khách hàng của tôi vì tôi bằng cách đọc tên vấn đề, những cái vấn đề mà họ có thể gặp phải. Và rồi khi mà tôi đọc tên vấn đề đó thì họ sẽ xuất hiện trước mặt tôi, họ để lại số điện thoại cho tôi, họ kết nối với tôi, hoặc là tôi sẽ chia sẻ một cái giá trị nào đó mà liên quan đến họ, và họ vào, họ xem, và rồi họ nhìn tôi như là một chuyên gia, và họ tiếp tục họ muốn hỏi tôi nhiều hơn nữa. Đó là cách mà tôi thu hút, và cách để mà chúng ta thu hút đó được gọi là mồi. Vậy thì mồi nào có thể thu hút được họ. Và điều tiếp theo đó là giải pháp của bạn là gì, và đó là cách mà chúng ta marketing, cách để chúng ta marketing đến người khác. Nhưng mà đó là nguyên lý của marketing. Một người làm marketing phải trả lời được tất cả những câu hỏi đó. Nhưng bạn có đồng ý rằng marketing chính là nơi mà đốt nhiều tiền nhất, nó tiêu tốn nhiều tiền nhất, một cái khoản chi phí lớn nhất, một cái khoản tiền lớn nhất cho doanh nghiệp, ở trong doanh nghiệp của bạn không? Đúng rồi, nếu như bạn đang là một người làm marketing tốt, một cái người không phải là marketing tốt, nếu bạn là một người mà am hiểu về, một người mà hiểu thực sự về doanh nghiệp, thì việc làm marketing, dành một cái khoản chi phí lớn cho marketing là điều bạn cần phải làm. Và thông thường thì trong những cái chương trình đào tạo mà tôi đã được học, tôi đã được huấn luyện, thì cái chi phí marketing nó chiếm 60% chi phí của doanh nghiệp. Và bạn thấy rằng với chi phí marketing như vậy
liệu công ty của bạn có trụ nổi hay không? Và chính vì vậy tôi biết rằng bạn đang gặp khó khăn. Tôi biết rằng có rất nhiều doanh nghiệp họ không thể chịu nổi với một cái chi phí marketing là 60%. Chính vì thế tôi có những phương pháp để giúp cho bạn giảm chi phí. Bởi những điều mà tôi chuẩn bị chia sẻ dưới đây không chỉ là giảm chi phí để, nếu như giảm chi phí để bạn không còn phải, để bạn phải chi trả nó thấp hơn, điều này rất tuyệt vời. Nếu như bạn có thể làm marketing với 0 đồng, điều này rất tuyệt vời. Nhưng tôi muốn chia sẻ với bạn cách để chúng ta có thể làm marketing không phải là không tốn tiền, mà cái việc marketing nó sẽ giúp mang tiền về cho bạn trước khi bạn bán cái mặt hàng nào đó. Có nghĩa rằng là bạn đã kiếm được tiền rồi, và khi mà bạn kiếm được tiền chứ không hề mất tiền, bạn đã kiếm được tiền trước khi cái sản phẩm mà bạn mong muốn được bán ra, thì tôi gọi nó là chiến lược marketing âm. Chiến lược marketing dương đó là bạn sẽ phải bỏ ra chi phí. Bạn sẽ phải bỏ ra chi phí 100 triệu, 200 triệu, 500 triệu hay là 1 tỷ đồng để hoạt động, để tạo một cái kế hoạch quảng bá để mang khách hàng đến cho bạn. Nếu bạn cũng tạo ra một kế hoạch và nó không mất tiền thì đó là marketing 0 đồng. Và bây giờ thì tôi sẽ chia sẻ với bạn đó là marketing âm, nghĩa là bạn sẽ không cần phải trả tiền mà bạn còn nhận được tiền trước khi sản phẩm của bạn bán ra. Điều này có tuyệt vời không ạ? Vâng, và nếu như mà bạn cảm thấy tuyệt vời thì hãy comment xuống, hãy viết cái cảm nhận của bạn trước khi chúng ta cùng bắt đầu. Và tôi muốn rằng chúng ta có một cái sự tương tác, đó là nếu như một cái bài học nào đó, một cái chia sẻ nào đó của tôi nó có giá trị đối với bạn, hãy comment nó lại, hãy comment nó xuống để bạn có thể ghi khắc những điều này vào trong não bộ của bạn. Chỉ khi bạn ghi nhớ nó, bạn nghĩ về nó và bạn hiểu nó thì bạn có thể thực hành nó và kết quả nó mới đến với bạn. Đúng không ạ? Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ cho bạn cái chiến lược đầu tiên. Chiến lược marketing âm đầu tiên đó là chiến lược video marketing. Video marketing là như thế này. Ví dụ như là bây giờ tôi đang đứng trước tôi đang đứng trước camera như thế này, và rồi tôi chia sẻ cho bạn một cái chiến lược kinh doanh nào đó, và rồi trong khi mà tôi chia sẻ như thế này, và tôi sẽ có nhắc đến một cái điều gì đó phía sau mà tôi sẽ không chia sẻ tất cả những cái thứ đó, mà tôi chỉ có nhắc đến tên thôi. Và cái việc nhắc tên đó nó sẽ làm cho bạn trở nên khát khao sở hữu cái thứ đó. Thì đó là việc tôi đã nhắc tên, và đây là việc tôi đang quảng bá cho một cái sản phẩm phía sau. Bạn đã từng thấy rằng tôi quảng bá cho cái cuốn ebook Càng giàu càng nợ càng giàu của tôi hay không? Bạn có thấy rằng tôi đã từng quảng bá những cái sản phẩm khác của tôi, ví dụ như là những cái sản phẩm đào tạo khác, những cái chương trình đào tạo của Học viện Blessinger. Khi mà tôi nhắc đến nó, tôi liên tục nhắc tên Học viện Blessinger của tôi ở trong các cái video của tôi. Và video này của tôi hoàn toàn là miễn phí, tôi không cần phải bỏ chi phí ra. Nhưng có một điều rất quan trọng, đó là mỗi lần tôi làm video này, mỗi khi tôi làm video này, tôi đưa nó lên YouTube. Thứ nhất, tôi không phải trả phí, mà tôi vẫn được quảng bá cho cái cuốn ebook Càng giàu càng nợ càng giàu của tôi. Ví dụ như thế này, trong cái ebook đó tôi sẽ nói, trong cái video đó tôi sẽ nói rằng tôi sẽ chia sẻ với các bạn các cái bài học về nợ như thế nào, và rồi tôi nói rằng là những cái điều này tôi đã chia sẻ kỹ hơn ở trong cuốn ebook Càng giàu càng nợ càng giàu. Nó sẽ giúp cho bạn học cách vay nợ mà rất nhanh chóng, mà không cần phải hỏi xin ai. Bạn có thể vay nợ mà không mất lãi suất, và như vậy bạn có thấy rằng bạn cảm thấy rằng bạn rất thích thú với việc là sở hữu một cái cuốn ebook như vậy không? Rất nhiều người đã liên hệ với tôi để đăng ký cuốn ebook đó của tôi, mà tôi không cần phải bỏ ra một đồng chi phí nào marketing cả. Nhưng tại sao lại là marketing âm? Đó là bởi vì những cái video của tôi mà đang quay cho bạn đây, khi tôi đặt nó lên YouTube
thì những cái người xem, chỉ việc bạn ngồi trước máy quay ngồi xem thôi thì YouTube đã trả tiền cho tôi rồi. Và tôi đã có được, tôi làm marketing đáng lẽ tôi mất chi phí, nhưng tôi lại được chi phí vì tôi nhận được tiền từ YouTube. Vì rằng cái video của tôi này cũng là một cái video trao giá trị, và người khác người ta xem nó, người ta mua hay không tôi không cần biết, chỉ việc người ta xem nó thôi, chỉ việc họ ngồi trước màn hình và xem nó thôi thì tôi đã được YouTube trả tiền rồi. Và như vậy thì tiền của tôi nó đến trước khi cuốn ebook của tôi được bán ra. Đó là cách thứ nhất, đó là sử dụng video để seeding, để giới thiệu một cái sản phẩm mà bạn chuẩn bị bán nó. Và nhớ rằng nếu như bạn chỉ lên và bạn nói về sản phẩm thôi, người ta sẽ không xem video của bạn đâu nhé. Nhưng nếu bạn tạo nên một cái giá trị, bạn xây dựng nên một cái chương trình chia sẻ và nó rất là có giá trị, thì việc bạn kết nối nó với một cái sản phẩm tiếp theo để bổ sung vào cái bức tranh giá trị mà có thể là bạn tạo nên một cái điểm khuyết chưa hoàn hảo, và họ sẽ muốn sở hữu cái sản phẩm dịch vụ mà bạn có để tạo nên một cái bức tranh hoàn hảo. Điều đó bạn có thể dễ dàng bán hàng không ạ? Rất dễ dàng. Người ta sẽ tự liên hệ với bạn và bạn đã kiếm, bạn kể cả khi bạn không kiếm được tiền từ việc bạn bán những cái sản phẩm, sau đó bạn cũng kiếm được tiền từ YouTube rồi đấy. Và như vậy thì bạn sẽ không còn phải lo lắng về những chiến dịch marketing nữa. Bạn có thể làm nó rất là nhiều. Nếu bạn có một video và có thể giúp bạn bán hàng thì bạn sẽ cần phải làm nó 2, 3, 4, 5, 10, 100, 1000. Và như vậy đó chính là một đội quân bán hàng cho bạn. Và khi bạn có một đội quân bán hàng như vậy thì chính những cái video đấy đã giúp bạn kiếm tiền rồi. Bạn không cần phải bán hàng nữa, mà đội quân video đấy đã kiếm được tiền cho bạn rồi. Và đó có phải là marketing âm không? Chắc chắn rồi. Bạn có muốn nghe tiếp chiến lược tiếp theo hay không? Tôi nghĩ là có đấy. Hãy comment xuống rằng tôi muốn nghe chiến lược tiếp theo. Vâng, tôi chờ bạn đấy. Vâng, và bây giờ thì tôi sẽ chia sẻ với bạn chiến lược thứ hai. Chiến lược marketing âm thứ hai đó là tôi tạo ra các khóa học e-course. E-course là những cái video khóa học. Tôi tạo nên một cái chương trình video khóa học, và trong cái chương trình video khóa học đấy thì tôi sẽ, ví dụ như là trong cái video đó tôi sẽ nói đến một cái sản phẩm dịch vụ nào đó. Tôi sẽ nói đến một cái sản phẩm dịch vụ nào đó mà tôi chuẩn bị, tôi đang muốn bán. Các bạn có biết là tôi đang kinh doanh cái gì không ạ? Tôi đang kinh doanh bạc. Tôi kinh doanh bạc miếng, bạc vật chất. Nó là một cái cục bạc như thế này. Đây, hôm nay tôi không có mang cái cục bạc này, cục bạc ra, nhưng mà tôi lấy cái điều khiển điều hòa này. Cái cục bạc này nó sẽ có kích thước cỡ như thế này, cỡ nửa cái điều hòa như thế này, nửa cái điều khiển như thế này. Và với một cái cục bạc như vậy, bạc miếng nhá, bạc silver, bạc đấy, bạc miếng. Và tôi kinh doanh cái bạc vật chất này. Và khi mà tôi cầm một cái cục bạc này mà mang đến cho bạn, bạn có nghĩ rằng là bạn sẽ mua nó hay không? Tôi biết rằng là rất nhiều người, phần lớn mọi người sẽ không mua nó. Tôi biết bạn cũng vậy đấy. Nhưng nếu như mà như vậy mà tôi đi cầm cái miếng bạc này và đi đến giới thiệu cho họ, rồi tôi làm các cái chiến dịch marketing giống như là những người khác đang làm, đó là chạy quảng cáo Facebook, chạy quảng cáo Google AdWords, vân vân, thì tôi chỉ đang đốt tiền của tôi mà thôi. Tôi chỉ đốt những cái đồng tiền của tôi một cách ngu xuẩn mà thôi. Và tôi sẽ không làm điều đó, bởi vì tôi sẽ làm một điều khác. Đó là tôi tạo ra những khóa học online, những khóa học ở trên những khóa học mà nếu bình thường để tôi đi bán một cái cục bạc như thế này thì thông thường là mọi người sẽ chia sẻ lý do tại sao họ phải nắm giữ bạc. Và đó là cho họ là tôi sẽ cần phải nói cho họ rằng là bạn cần phải có kiến thức đầu tư, bạn phải hiểu rằng đây là giữ bạc này chính là một hình thức đầu tư, vân vân và vân vân. Và sẽ nói ra 10 lý do để khiến bạn phải nắm giữ bạc, bao nhiêu lý do mà tiền của bạn trở nên mất giá, vân vân. Và khi mà tôi nói những cái điều đó, mà tôi cầm cái cục bạc đi để mà tôi bán, thì người ta sẽ đóng não lại.
cái khách hàng ấy, người ta sẽ đóng não lại và họ không muốn nghe. Họ không muốn nghe những điều tôi nói. Họ đang ở tâm thái của một người chuẩn bị, đang bị bán hàng, đang bị bán, và họ không muốn nghe tất cả những cái điều tôi nói. Tôi có nói 10 lý do hay 100 lý do thì cái não bộ của họ đã đóng lại mất rồi. Và chắc chắn là tôi không thể nào tôi bán được nó. Nhưng tôi đã làm một cách khác, đó là tôi sử dụng chiến lược marketing âm. Đó là tôi tạo ra những chương trình chia sẻ kiến thức đầu tư. Tôi sẽ chia sẻ kiến thức đầu tư số 1. Đó là một chương trình kiến thức đầu tư cơ bản, giúp cho họ có kiến thức đầu tư cơ bản. Ví dụ như là tôi cho họ chơi game Cash Flow. Khi mà tôi mời mọi người đến chơi game Cash Flow với một cái tên gọi đó là quản lý tài chính cá nhân hiệu quả. Nếu như tôi nói rằng là quản lý tài chính cá nhân hiệu quả, mọi người sẽ rất là thích đến đấy. Và họ sẽ được tôi cho họ chơi game Cash Flow. Đó là một cái chương trình giáo dục về tài chính cá nhân, được huấn luyện thông qua chơi game. Qua chơi game thì họ sẽ có được những cái bài học về quản lý tài chính cá nhân cực kỳ dễ hiểu và dễ nhớ. Và lúc đó thì họ sẽ cảm thấy rằng những cái người mà họ đang để tiền ở trong ngân hàng, họ sẽ cảm thấy tôi rất là thích đầu tư, bởi vì từ trước đến giờ tôi để tiền ở trong ngân hàng và không làm một cái gì hết. Và bây giờ thì tôi sẽ rất là thích đầu tư đấy. Và khi đó tôi đưa họ tiếp theo, tôi bán cho họ một cái chương trình đầu tư, hướng dẫn đầu tư cơ bản. Ví dụ như là tôi sẽ huấn luyện cho họ một cái chương trình huấn luyện đầu tư cơ bản về vàng, bạc và bất động sản. Đó là một chương trình như là chương trình cơ hội làm giàu từ khủng hoảng kinh tế, hay là chương trình khủng hoảng tột độ, giàu có tột cùng, hoặc là những cái chương trình khác. Tôi có thể tạo ra những cái chương trình tương tự như vậy và tôi sẽ bán cho họ một cái tấm vé để họ có thể vào xem nó. Và trong quá trình họ xem nó thì trong cái thời gian khi mà họ vào họ xem nó thì đương nhiên họ đã phải trả tiền cho tôi rồi. Họ phải trả tiền cho việc tôi chuẩn bị bán hàng cho họ, bởi vì tất cả những kiến thức về bạc tôi chia sẻ hết ở trong cái video đó. Tôi nói cho họ biết lý do tại sao họ phải đầu tư bạc ở trong cái video đấy, ở trong cái chương trình huấn luyện về đầu tư đó. Và như vậy thì sau khi mà họ học xong, họ sẽ thấy rằng đây là một cái kiến thức đầu tư rất là tuyệt vời. Cái kiến thức giúp họ có thể gia tăng cái kỹ năng đầu tư của họ lên. Họ sẽ nhận diện được đâu là một khoản đầu tư tốt, đâu là một khoản đầu tư tồi, đâu là một cơ hội, và đâu là một cái khối rủi ro mà người khác đang chuẩn bị ném vào mặt mình. Và khi mà họ nhận thấy được những cái bài học như thế trong cái e-course của tôi, thì họ rất là dễ dàng ra quyết định là mua bạc đó để về tích lũy, bởi vì họ đã hiểu được các kiến thức về đầu tư bạc rồi, đúng không ạ? Và như vậy thì tôi dễ dàng bán được bạc mà tôi không hề cần phải làm bất kỳ một cái chiến dịch marketing quảng cáo nào. Mà những người mà đến với tôi, đó là những người họ phải trả tiền cho tôi. Họ phải trả tiền cho tôi để được nghe tôi quảng cáo. Họ đã phải trả tiền cho tôi để họ nghĩ rằng là họ sẽ nhận được một cái chương trình đào tạo về đầu tư. Tất nhiên rồi, tôi giúp họ đạt được điều đó. Nhưng đó là việc họ đang trả tiền cho tôi để được nghe tôi quảng cáo. Và họ ở trong một cái trạng thái não mờ để nghe điều đó. Nhưng mà nếu như bình thường mà bạn đi đâu, bạn nhìn thấy ở đâu đó mà để người ta nghe quảng cáo thì bạn sẽ phải mất chi phí đấy. Nhưng ở đây, nếu họ nghe quảng cáo của tôi, nếu họ nghe tôi quảng cáo, thì đó là việc họ phải trả chi phí cho tôi. Đó là chi phí của một cái e-course, đó là một khóa học online ở trên mạng. Điều thứ hai, đúng không? Đó là cách thứ hai mà tôi sẽ làm. Cách thứ ba mà tôi có thể làm, đó là tôi sẽ tạo ra những cái cuốn sách hay là ebook, sách giấy, hoặc là những cái bản sách điện tử. Và trong cái cuốn sách đó tôi cũng sẽ chia sẻ những cái kiến thức, các kiến thức. Ví dụ như là ebook càng giàu càng nợ càng giàu. Và trong đó thì là tôi sẽ chia sẻ, tôi sẽ nói đến một cái chương trình đào tạo nào đó, hoặc là một cái gì đó ở phía sau. Tôi sẽ nói đến một cái điều mà họ rất là
phải có nó ở đó khi họ đọc cái cuốn sách đó. Ví dụ tôi chia sẻ với bạn như thế này. Ví dụ như bây giờ để tôi có thể nếu như tôi đang kinh doanh cà phê đi, tôi kinh doanh cà phê, tôi là một doanh nhân kinh doanh cà phê, và rồi nếu như bây giờ tôi đứng lên tôi nói rằng là tôi kinh doanh cà phê và bạn hãy đến với tôi, các bạn có nghĩ rằng là đó là một cách quảng cáo hiệu quả không? Không hề. Bạn đang thấy rằng hàng ngày người ta sẽ kinh doanh, người ta quảng bá ở trên TV và họ tốn rất nhiều tiền. Họ sẽ cũng có những doanh nghiệp sẽ có hiệu quả, nhưng rất nhiều doanh nghiệp thì chỉ mang lại tiền cho truyền hình mà thôi. Chỉ đang nuôi truyền hình, lợi giúp cho truyền hình trở nên giàu có hơn mà thôi. Nhưng doanh nghiệp của họ thì càng ngày càng trở nên teo tóp, và rất nhiều doanh nghiệp thì không dám bỏ ra những cái chi phí quảng cáo đó. Và đây là cách mà bạn nên làm nếu bạn là một doanh nhân. Hãy sở hữu những chiến lược kinh doanh, hãy sở hữu những chiến lược kinh doanh hiệu quả. Và nếu như bạn sẽ chia sẻ cho ai đó, rất nhiều người họ đang còn rất là nhỏ và họ sẵn sàng, họ rất là muốn được học tập từ bạn đấy. Và nếu như ví dụ như là bạn viết một cái cuốn sách và bạn nói về những chiến lược kinh doanh, nếu như bạn chia sẻ những chiến lược kinh doanh, có rất nhiều người có sẵn sàng nghe bạn không? Chắc chắn là họ sẽ nghe bạn đấy. Rất nhiều người họ đã kinh doanh rất là hiệu quả, nhưng mà các chiến lược marketing của họ thì vẫn chưa đủ. Họ vẫn đang sở hữu những chiến lược marketing tiêu tốn rất nhiều tiền. Và nếu như họ sẽ viết một cuốn sách, ví dụ như thế này, các bạn có nhìn thấy rằng bạn đã đọc cuốn sách của Adam Khoo không? Trong đó Adam Khoo chia sẻ những chiến lược kinh doanh rất là hiệu quả, và ông đã nói rằng là ông đã áp dụng cái chiến lược này cho cái doanh nghiệp của ông như thế nào, cho cái công việc kinh doanh chiếu sáng hay là kinh doanh về dịch vụ sàn nhảy như thế nào. Ông ấy đã áp dụng cho cái công việc kinh doanh dịch vụ đào tạo, các chương trình đào tạo của ông như thế nào. Và như vậy thì khi bạn đọc cuốn sách đó, bạn có biết đến các cái công ty đào tạo của ông không? Bạn có biết đến những cái dịch vụ khác của ông không? Có, đương nhiên là có rồi. Khi bạn đọc sách của Richard Branson, Kinh doanh như một cuộc chơi, bạn đang đọc những cái bạn có phải là bạn đang muốn tìm hiểu những cái chiến lược kinh doanh hiệu quả, và rồi bạn sẽ liên tục được nhắc đến begin. Đó, và đó chính là cách mà người ta có thể quảng bá đến cho những người khác mà hoàn toàn không mất tiền. Ngược lại, bạn đã nhận được tiền rồi đấy. Có phải là bạn đang bán được cho họ một cuốn sách không? Tất nhiên một cuốn sách không mang lại cho bạn nhiều tiền, nhưng hàng triệu bản sách sẽ giúp mang lại cho bạn nhiều tiền. Bạn có biết rằng Robert Kiyosaki không? Ông ấy đã bán rất nhiều, mấy chục triệu cái bản sách, cái bộ sách dạy con làm giàu ở trên toàn thế giới. Đã hơn 30 triệu bản sách, tôi nhớ không lầm thì đó là hơn 30 triệu bản sách đã được bán ở khắp nơi trên toàn thế giới. Và bạn có nghĩ rằng là ông ấy bán sách không? Không hề. Ông ấy không phải là người kinh doanh sách. Ông ấy không phải là người kiếm tiền từ sách. Những cuốn sách chính là nó là một cái thứ thay cho cái tấm card visit để mà quảng bá. Ông ấy quảng bá cái công việc đầu tư của ông ấy đến những người khác. Những cái cuốn sách đó giúp huấn luyện, đào tạo ra những nhà đầu tư, giúp ông ấy tìm kiếm những nhà đầu tư, bởi vì ông ấy nói được cho người khác rằng tôi có những chiến lược đầu tư rất tuyệt vời. Và với những cái điều đó thì người khác sẽ tin tưởng rằng các cái kế hoạch đầu tư của Robert Kiyosaki là những cái kế hoạch rất là hoàn hảo. Thông qua sách, ông ấy đã tìm kiếm được những cái nhà đầu tư, những cái người mà có tiền mà họ đã không biết sử dụng tiền như thế nào, và họ sẽ kết nối với Robert Kiyosaki để tham gia vào các chiến lược kinh doanh. Và đó là lý do mà Robert Kiyosaki có thể có được hơn 15.000 bất động sản. Bạn có thấy rằng điều này tuyệt vời không ạ? Và với cái việc mà viết sách đó thì cái cuốn sách như là một cái
thay cho một cái tấm card visit. Nó sẽ giúp bạn giới thiệu về bản thân mình, về doanh nghiệp của mình cho người khác, mà người khác đang phải trả tiền cho bạn đấy. Nếu bạn mua một bộ sách Dạy Con Làm Giàu của Robert Kiyosaki tại Việt Nam thì bạn cũng phải trả 500.000 thì có một bộ sách đó. Và bạn phải trả tiền để sở hữu cái tấm card visit của họ. Bạn có nghĩ rằng ở ngoài kia nếu như ai đó đưa cho bạn một tấm card visit thì hầu như bạn không giữ nó không? Nhưng bạn lại phải bỏ tiền ra đi mua một cái tấm card visit của Robert Kiyosaki. Bạn phải bỏ tiền ra để mua một tấm card visit của Blair Singer. Nếu bạn đã đọc cuốn sách Xây dựng đội nhóm kinh doanh thành công của Blair Singer hay là Quản lý giọng nói nhỏ của Blair Singer, bạn sẽ trở nên vô cùng yêu quý người thầy này. Và rồi khi bạn áp dụng nó trở nên hiệu quả, khi Blair Singer sang Việt Nam, bạn sẽ rất là thích thú trong việc là bạn sẽ luôn sẵn sàng để có mặt, để được gặp gỡ, để được học hỏi nhiều hơn. Và như vậy đó chính là một cái chiến lược marketing hiệu quả. Bạn nghĩ rằng nếu như một cái cuốn sách của Blair Singer, nếu như đó là một cuốn sách được sản xuất ra để bán thì ông ấy phải bán rất là nhiều tiền chứ, đúng không? Một cái chiến lược xây dựng đội nhóm kinh doanh thành công, đáng lẽ ra ông phải bán 10.000 đô. Ông phải bán nhiều hơn như thế. Nhưng ở đây một cuốn sách như vậy nó chỉ được bán với giá 32.000 ở trên Tiki thôi. Cuốn sách này được niêm yết giá gốc là 54.000. Liệu để kiếm tiền từ sách, người ta có để một cái giá thấp như vậy không? Đây không phải là một cuốn sách. Đây là những cuốn sách, chính là những cái tấm card visit để quảng bá đến cho người khác, mà người khác phải trả tiền để sở hữu những tấm card visit đó. Và đó, sách chính là một chiến lược marketing âm. Bạn đã hiểu điều này chưa ạ? Vâng, và nếu như bạn hiểu điều này, hãy comment nó xuống. Sách chính là hãy viết cho mình một cuốn sách để đó chính là một cái tấm card visit của bạn. Đó là chiến lược tiếp theo. Một chiến lược nữa đó là sẽ tạo ra những khóa huấn luyện tương tự như việc là tôi tạo ra một cái khóa huấn luyện qua video, thì tôi tạo ra một cái khóa huấn luyện thực sự. Tôi sẽ mở một cái chương trình đào tạo trực tiếp, và trong chương trình đó, ví dụ như là một chương trình tôi muốn bán bạc chẳng hạn. Tôi muốn bán bạc thì tôi sẽ tạo ra một cái chương trình hướng dẫn đầu tư, và trong cái chương trình hướng dẫn đầu tư đó tôi sẽ nói đến vàng, đến bạc, đến bất động sản. Và khi mà tôi nói đến bạc thì có nghĩa là tôi đang quảng bá bạc ở trong đấy, và mà hoàn toàn là mọi người cảm thấy rất là tự nhiên, không hề có một cái nào là tôi gài và tôi có nghĩa rằng là tôi đang quảng bá cả, tôi đang tấn công khách hàng cả. Họ sẽ nghe trong một cái tâm thái rất là thích thú. Nếu như mà tôi muốn bán bất động sản thì sao? Tôi sẽ tạo ra một cái chương trình, cũng là một chương trình đầu tư, và rồi tôi sẽ chia sẻ cho họ những kiến thức bất động sản số 1, kiến thức bất động sản số 2, và rồi tôi chỉ cho họ những dấu hiệu nhận biết những cái bất động sản có khả năng tăng giá, có khả năng tạo dòng tiền như thế nào. Và rồi nếu như tôi chỉ cho họ rằng là ở đây có những bất động sản thuộc nhóm này, đây là những cái bất động sản thuộc nhóm này, thì liệu tôi có thể bán được dễ dàng những bất động sản này không ạ? Chắc chắn rồi, rất dễ dàng, và điều này tôi đã làm được. Tôi đã bán được bất động sản rất là dễ dàng. Tôi chỉ cần kết hợp với một cái đơn vị nào đó và họ có bất động sản thỏa mãn những tiêu chí này, và tôi hoàn toàn có thể giới thiệu nó cho những học viên của tôi, và họ mua bất động sản mà tôi không cần phải nói một lời nào hết. Khi mà tôi nói ở đây trong cái chương trình này thì họ đã phải trả tiền cho tôi để họ nghe rồi. Họ nghe những cái điều, họ nghe tôi bán hàng, và rồi họ phải trả tiền cho tôi. Và đó chính là chiến lược marketing âm. Bạn có thấy rằng là có rất là nhiều người họ sẽ kinh doanh, họ sẽ xây những cái căn nhà lên để cho thuê. Sau khi họ xây những căn nhà lên để cho thuê rồi, và rồi họ cần phải làm gì? Họ cần phải kiếm người để lấp những cái căn phòng đó một cách tối đa. Vậy thì cách nào để tốt nhất? Đó là hãy tạo ra những cái chương trình đào tạo. Đó là lý do tại sao tôi trở thành đó là một trong những lý do tôi trở thành một nhà đào tạo. Bởi vì đào tạo là cách thông minh nhất để làm marketing. Đào tạo là cách thông minh nhất để bán hàng. Đào tạo chính là cách thông minh nhất để huy động vốn.
đào tạo là cách thông minh nhất để tìm kiếm đối tác. Bởi vì là nếu mà họ chưa phải là một nhà đầu tư, bạn sẽ đào tạo họ để họ trở thành một nhà đầu tư. Họ có những kiến thức đầu tư và họ trở nên khát khao đầu tư. Các học viên của tôi ban đầu khi họ đến với tôi, họ còn không có tiền cơ. Có những người họ còn không có tiền cơ. Và tôi sẽ cho họ chơi game cash flow. Tự nhiên họ cảm thấy rằng họ thích đầu tư. Rồi sau đó dần dần thì bây giờ họ đã là những cái nhà đầu tư rất là tuyệt vời. Và khi họ bắt đầu đến với tôi, họ còn không biết gì cơ. Và tôi sẽ giúp cho họ có kiến thức đầu tư, nâng cấp họ lên. Và bây giờ nếu như mà tôi có một cái bất động sản, họ có mua không ạ? Có. Tôi có vàng bạc, họ có mua không? Có. Họ sẽ thích mua tôi hơn là mua của một cái người khác mà họ không hề quen biết. Ví dụ như là rồi tôi sẽ chia sẻ tiếp, đó là ví dụ như là một cái người mà họ xây lên những cái bất động sản và có những cái căn nhà cho thuê, và rồi ai sẽ là người lắp phòng? Có phải là họ sẽ đi tìm kiếm những khách hàng thực sự không? Không, họ sẽ làm một cách khác. Nếu bạn là một nhà đào tạo, bạn sẽ làm được cách này, đó là bạn sẽ tìm kiếm những người, gọi là đào tạo ra một cộng đồng những người thuê và cho thuê. Họ sẽ thuê lại những cái căn nhà của bạn để họ sẽ là người đi tìm kiếm khách hàng thật. Như vậy, cái lợi nhuận của bạn nó có thể giảm đi, nhưng tôi muốn nói một điều rằng tỷ lệ lắp phòng của bạn luôn luôn là 100%. Sự rủi ro của bạn đã được chuyển giao cho người khác. Lợi nhuận của bạn sẽ giảm đi, nhưng sự rủi ro của bạn đã được chuyển giao. Bởi vì nếu như những cái người mà thuê và cho thuê đó, họ đang lắp phòng cho bạn, họ không lắp được. Nếu như họ có kỹ năng marketing tốt, kỹ năng bán hàng tốt, họ lắp phòng cho bạn, và như vậy là cả hai đều kiếm được tiền. Nhưng nếu trong trường hợp họ kỹ năng marketing yếu, kỹ năng bán hàng yếu và họ không lắp được phòng, ai sẽ là người nhận rủi ro? Chắc chắn rồi, những người mà đã thuê lại cái căn nhà của bạn, họ đã nhận rủi ro đấy. Và bạn chỉ có nếu như bạn tìm những cái người mà họ thích cái việc thuê trên thị trường, tôi nghĩ tôi e rằng là cái điều này nó khó đấy. Nhưng nếu thông qua đào tạo, bạn sẽ đào tạo họ, bạn sẽ tạo ra một cộng đồng những người họ rất là thích cái việc thuê và cho thuê, bởi vì họ đang không có nhiều tiền để có thể xây một cái bất động sản để cho người khác thuê. Khi họ không có tiền, họ sẽ chơi với trò chơi rủi ro. Nếu họ có nhiều tiền rồi, họ sẽ chơi trò chơi của sự an toàn. Người giàu, cho nên những người giàu có, họ luôn nắm chắc cái phần an toàn. Những người nghèo thì họ sẽ rủi ro hơn, nhưng tất cả sự rủi ro sẽ xóa đi được nếu như bạn giỏi về marketing và bán hàng. Và đó là những điều này thì để có một cái chiến lược marketing hiệu quả thì tôi cũng đã chia sẻ nó trong một cái chương trình, một cái chuỗi video hay còn gọi là e-course, có tên là chiến lược kinh doanh nhảy vọt. Và nếu như mà nếu bạn muốn có thể là nhận được những không chỉ là một cái chiến lược như thế này, bạn sẽ nhận được hơn 350 chiến lược để có thể gia tăng, để có thể giúp cho tiết kiệm nhất và sử dụng hiệu quả nhất những cái đồng tiền mà bạn bỏ ra cho marketing, sẽ biến cái khoản chi phí marketing trở thành khoản đầu tư, chứ không phải là chi phí giống như rất là nhiều người vẫn đang nghĩ về marketing. Họ không dám bỏ tiền ra để marketing bởi vì họ cho rằng marketing đó là khoản chi phí. Thì tôi sẽ với 350 chiến lược marketing hiệu quả, tôi sẽ giúp cho bạn chuyển nó thành một khoản đầu tư. Và nếu như bạn thực sự nếu như những cái chia sẻ của tôi trong ngày hôm nay, bạn đã nhìn thấy rằng có 4 chiến lược marketing âm chưa ạ? Với 4 chiến lược marketing âm này thì đã kết thúc những điều mà tôi muốn chia sẻ với bạn. Và nếu như bạn muốn nhận được nhiều hơn những cái chia sẻ của tôi về marketing thì hãy kết nối với tôi để tôi có thể giúp bạn sở hữu chiến lược kinh doanh nhảy vọt, chuỗi video đó. Và nếu như bạn thấy những chia sẻ của tôi có giá trị đối với bạn
thì hãy like, share hoặc comment để những video tiếp theo của tôi sẽ đến với bạn một cách sớm nhất. Vâng, và có một điều nữa, đó là tôi luôn có một cái món quà dành tặng bạn ở đường link phía dưới. Hãy click vào đường link phía dưới để nhận nó. Vâng, và xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo của tôi. Xin chào.